Có những người phụ nữ mang ánh sáng đến cuộc đời bạn, nhưng cũng có những người khiến bóng tối hiện hữu khi họ bước vào. Không phải để chỉ trích, video này sẽ dẫn bạn qua 7 dấu hiệu rõ ràng của một người phụ nữ mang năng lượng tiêu cực dựa trên triết lý khắc kỷ. Từ sự thao túng tinh vi đến sự thiếu tôn trọng thời gian, chúng ta sẽ khám phá cách nhận diện và bảo vệ sự bình yên nội tâm. Marcus Aurelius từng nói, hạnh phúc của bạn phụ thuộc vào những người bạn chọn đồng hành. Hãy cùng tìm hiểu để chọn đúng người. Dấu hiệu thứ nhất, cô ấy luôn là nạn nhân. Trong hành trình sống theo triết lý khắc kỷ, một trong những bài học quan trọng nhất là khả năng phân biệt giữa những gì ta có thể kiểm soát và những gì nằm ngoài tầm tay. Marcus Aurelius, vị hoàng đế triết gia, từng viết, người có quyền kiểm soát tâm trí mình, không phải các sự kiện bên ngoài. Hiểu điều này và người sẽ tìm thấy sức mạnh. Nhưng điều gì xảy ra khi ta để mình bị cuốn vào vòng xoáy của một người luôn tự xem mình là nạn nhân, một người không bao giờ chịu trách nhiệm cho cuộc đời mình? Đây là dấu hiệu đầu tiên của một người phụ nữ mang năng lượng tiêu cực, một dấu hiệu mà nếu không được nhận ra kịp thời, sẽ kéo ta ra khỏi con đường bình yên và lý trí. Người phụ nữ này có một đặc điểm nổi bật, cô ấy luôn là nạn nhân. Trong mọi câu chuyện cô ấy kể, từ những cuộc gặp gỡ thoáng qua ở góc phố đến các mối quan hệ kéo dài hàng thập kỷ, cô ấy luôn là người bị tổn thương, bị phản bội, bị hiểu lầm. Dù đối thủ trong câu chuyện là một người lạ ở cửa hàng, một người bạn thân từ thời thơ ấu, hay những người chồng cũ, tất cả đều được vẽ nên như những kẻ gây ra bất công cho cô ấy. Khi ngồi đối diện cô ấy, lắng nghe những lời tâm sự, bạn có thể cảm thấy một sự thôi thúc tự nhiên, muốn bảo vệ, muốn an ủi. Cô ấy kể với một sự chân thành đầy thuyết phục, đôi mắt có thể ánh lên chút u uất, giọng nói run rẩy khi nhắc đến những vết thương lòng. Lúc đầu, bạn nghĩ rằng cô ấy chỉ cần một người đối xử tốt hơn, một người hiểu và trân trọng cô ấy. Nhưng hãy cẩn thận, bởi đó chính là cái bẫy tinh vi nhất của cô ấy. Cô ấy không chỉ kể về những nỗi đau đã qua, cô ấy sử dụng chúng như một công cụ để kiểm soát. Những câu chuyện không ngừng lặp lại, như một cuốn sách với những chương giống hệt nhau, chỉ thay đổi tên nhân vật. Mỗi người trong đời cô ấy đều trở thành kẻ xấu, từ đồng nghiệp ganh ghét tài năng của cô ấy, đến gia đình luôn đứng về phía người khác. Dần dần, bạn nhận ra rằng đây không phải là sự bất hạnh ngẫu nhiên. Đây là một kịch bản được cô ấy dựng lên, nơi cô ấy luôn là nhân vật chính bị đối xử bất công, và bất kỳ ai bước vào cuộc đời cô ấy đều sẽ sớm bị đẩy vào vai phản diện. Hãy tưởng tượng một người đàn ông như Tâm, một người tử tế, sống có nguyên tắc và luôn tìm cách làm điều đúng đắn. Sau một cuộc hôn nhân tan vỡ, Tâm gặp một người phụ nữ như thế này. Cô ấy mở lòng, chia sẻ về những tổn thương trong quá khứ, người chồng cũ lừa dối, người sếp ganh tị với sự thông minh của cô ấy, gia đình không bao giờ công nhận cô ấy. Tâm, với trái tim rộng lượng, cảm thấy ngưỡng mộ sức mạnh của cô ấy khi vượt qua những khó khăn ấy. Anh nghĩ rằng cô ấy chỉ cần một người đàn ông đủ tốt để chữa lành những vết thương. Nhưng thời gian trôi qua, những câu chuyện không bao giờ dừng lại. Mỗi tuần, một drama mới xuất hiện, một người bạn phản bội, một đồng nghiệp ganh ghét, một bất công mới từ cuộc sống. Tâm dần thấy mình bị cuốn vào một vòng xoáy mà anh không mong muốn. Anh trở thành người hùng, luôn phải trấn an cô ấy rằng cô ấy đúng, rằng thế giới thật bất công. Nhưng nếu anh dám đưa ra một góc nhìn khác, dám gợi ý rằng có lẽ cô ấy cũng có phần trách nhiệm, anh lập tức bị biến thành kẻ thù. Từ người hùng, anh trở thành người làm tổn thương cô ấy, người không thực sự hiểu cô ấy. Đây chính là mối nguy hiểm của người phụ nữ luôn đóng vai nạn nhân. Cô ấy không chỉ từ chối chịu trách nhiệm cho hành động của mình, mà còn viết lại thực tại để phù hợp với câu chuyện của mình. Cô ấy không tìm cách trưởng thành từ những sai lầm, bởi trong tâm trí cô ấy, không có sai lầm nào thuộc về cô ấy. Mọi vấn đề đều do người khác, do hoàn cảnh, do số phận. Và nếu bạn để mình bị cuốn vào câu chuyện ấy, bạn sẽ sớm thấy mình bị gán cho một vai diễn, hoặc là người cứu giúp không ngừng nghỉ, hoặc là kẻ gây ra đau khổ tiếp theo của cô ấy. Cả hai vai diễn đều dẫn đến một kết cục, sự kiệt quệ về tinh thần, sự mất mát của sự tĩnh tại nội tâm mà một người sống theo triết lý khắc kỷ luôn tìm kiếm. Triết lý khắc kỷ dạy chúng ta rằng sức mạnh thực sự nằm ở việc kiểm soát phản ứng của mình trước thế giới. Marcus Aurelius viết, nếu ngươi bị tổn thương bởi bất kỳ điều gì, đó không phải do chính điều đó, mà do cách ngươi nhìn nhận nó. Nhưng người phụ nữ này từ chối nguyên tắc ấy. Cô ấy chọn cách đầu hàng trước hoàn cảnh, để cảm xúc dẫn dắt và yêu cầu mọi người xung quanh gánh vác trọng trách của những cảm xúc ấy. Cô ấy không tìm cách đứng dậy từ những vết thương. Thay vào đó, cô ấy biến chúng thành tấm khiên để che chắn cho sự yếu đuối của mình, và thành thanh kiếm để thao túng những người gần gũi. Khi ở bên cô ấy, bạn sẽ cảm thấy năng lượng của mình bị rút cạn, lòng kiên nhẫn bị thử thách, và nếu không cẩn thận, sự bình yên của bạn sẽ bị đánh cắp.
Vậy một người sống theo triết lý khắc kỷ nên làm gì khi đối diện với dấu hiệu này? Đầu tiên, hãy nhận diện nó. Đừng để lòng trắc ẩn khiến bạn mù loà trước sự thật. Lòng trắc ẩn là cao quý, nhưng nó không đồng nghĩa với việc từ bỏ lý trí. Quan sát những câu chuyện cô ấy kể, những mô hình lặp đi lặp lại. Nếu mọi người trong đời cô ấy đều là kẻ xấu, nếu mọi hoàn cảnh đều bất công, thì vấn đề không nằm ở thế giới, nó nằm ở cách cô ấy nhìn nhận thế giới. Thứ hai, hãy ngừng đóng vai người cứu giúp. Bạn không chịu trách nhiệm cho những vết thương mà cô ấy từ chối chữa lành. Nhiệm vụ của bạn là giữ vững tâm trí mình, không phải sửa chữa tâm trí của người khác. Thứ ba, hãy đặt ranh giới rõ ràng. Điều này không có nghĩa là bạn phải cứng rắn hay lạnh lùng, mà là hành động từ sự tỉnh táo và tự trọng. Bạn có thể bày tỏ sự thông cảm, nhưng đừng để mình bị kéo vào vòng xoáy của những câu chuyện không có hồi kết. Cuối cùng, nếu những câu chuyện ấy không bao giờ thay đổi, nếu cô ấy tiếp tục sống trong vai nạn nhân và kéo bạn vào đó, hãy chọn cách rời đi. Đây không phải là sự ích kỷ, mà là sự khôn ngoan. Epictetus từng nói chúng ta không thể kiểm soát người khác, nhưng chúng ta có thể kiểm soát cách chúng ta phản ứng. Rời đi không phải là từ bỏ lòng tốt, mà là khẳng định giá trị của sự bình yên trong tâm hồn bạn. Một người phụ nữ luôn xem mình là nạn nhân sẽ không bao giờ mang lại sự hài hòa cho cuộc sống của bạn. Cô ấy sẽ kéo bạn vào một thế giới hỗn loạn, nơi lý trí bị lu mờ bởi cảm xúc và sự thật bị bóp méo bởi câu chuyện của cô ấy. Triết lý khắc kỷ nhắc nhở chúng ta rằng cuộc sống là một chuỗi lựa chọn, và lựa chọn quan trọng nhất là chọn ai sẽ đồng hành cùng ta. Một người phụ nữ biết chịu trách nhiệm cho cuộc đời mình, biết đứng dậy từ những thất bại, sẽ là người mang lại ánh sáng thực sự. Nhưng một người chỉ biết đổ lỗi và thao túng sẽ khiến ánh sáng ấy dần tắt. Hãy chọn cách sống đúng với giá trị của bạn, giữ vững sự tĩnh tại và bước đi trên con đường của lý trí và bình yên. Dấu hiệu thứ hai, cô ấy nghiện drama. Trong triết lý khắc kỷ, sự tĩnh tại nội tâm là tài sản quý giá nhất của một con người. Seneca, một trong những triết gia khắc kỷ vĩ đại, từng viết: người giận dữ mở miệng và nhắm mắt lại. Lời này không chỉ áp dụng cho cơn giận, mà còn cho những ai bị cuốn vào vòng xoáy của kịch tính, nơi lý trí bị che mờ bởi cảm xúc và xung đột. Dấu hiệu thứ hai của một người phụ nữ mang năng lượng tiêu cực là sự nghiện drama, một trạng thái mà cô ấy không chỉ chấp nhận, mà còn chủ động tạo ra sự hỗn loạn để cảm thấy sống động. Đối với một người sống theo triết lý khắc kỷ, sự hiện diện của một người như vậy là mối đe dọa trực tiếp đến sự bình yên và tự do nội tâm. Người phụ nữ nghiện drama không thể chịu đựng sự tĩnh lặng. Đối với cô ấy, bình yên là nhàm chán, ổn định là ngột ngạt. Khi cuộc sống trở nên quá hài hòa, cô ấy sẽ vô thức hoặc đôi khi cố ý khuấy động mọi thứ. Có thể là một lời bình luận sắc bén về việc bạn không chú ý đủ khi cô ấy nói, hoặc một tin nhắn bị hiểu lầm được thổi phồng thành bằng chứng bạn đang xa cách. Một buổi tối yên bình bỗng chốc biến thành một cuộc tranh cãi mà bạn không lường trước. Bạn cố gắng giải thích, xin lỗi, tìm cách làm dịu tình hình, nhưng càng cố gắng, bạn càng thấy mình mệt mỏi, trong khi cô ấy dường như tràn đầy năng lượng. Đó chính là dấu hiệu drama không chỉ là một sự kiện ngẫu nhiên trong cuộc sống của cô ấy, mà là nguồn nhiên liệu khiến cô ấy cảm thấy mình tồn tại. Hành vi này bắt đầu từ những điều nhỏ nhặt. Có thể cô ấy giận dỗi vì bạn trả lời tin nhắn chậm vài phút, hoặc vì bạn vô tình không khen ngợi bộ trang phục mới của cô ấy. Những chuyện tưởng chừng vụn vặt nhanh chóng leo thang thành những cuộc tranh luận căng thẳng, nơi bạn thấy mình phải bào chữa cho những điều bạn không hề nghĩ là sai. Điều nguy hiểm là, trong những khoảnh khắc ấy, cô ấy không tìm kiếm sự hòa giải. Cô ấy không muốn giải quyết vấn đề, mà muốn duy trì trạng thái kích thích. Drama mang lại cho cô ấy cảm giác kiểm soát, đặt cô ấy vào trung tâm của mọi sự chú ý. Thế giới dường như xoay quanh cảm xúc của cô ấy, và mọi người bao gồm cả bạn trở thành những diễn viên bất đắc dĩ trong vở kịch do cô ấy đạo diễn. Từ góc nhìn khắc kỷ, hành vi này có thể được giải thích rõ ràng. Seneca đã chỉ ra rằng những người bị cuốn vào cảm xúc mãnh liệt thường đánh mất lý trí. Họ không còn nhìn thấy sự thật, mà chỉ chạy theo sự kích thích của xung đột. Người phụ nữ nghiện drama không quan tâm đến việc tìm ra giải pháp hay xây dựng sự hài hòa. Cô ấy tìm kiếm sự bùng nổ của cảm xúc, dù là của chính mình hay của người khác. Trong tâm trí cô ấy, sự hỗn loạn là nơi cô ấy cảm thấy an toàn nhất, bởi nó cho phép cô ấy điều khiển câu chuyện và giữ mọi người trong trạng thái phản ứng. Nhưng đối với bạn, điều này là một cái bẫy. Mỗi lần bạn tham gia vào drama của cô ấy, dù là để xoa dịu hay để tranh luận, bạn đang từ bỏ sự tĩnh tại của mình. Bạn trở nên phản ứng, lo lắng và dần dần mất đi sự tự chủ, thứ mà triết lý khắc kỷ xem là cốt lõi của một cuộc sống tốt đẹp. Hãy tưởng tượng bạn đang ở bên một người như vậy. Một buổi tối yên bình bỗng bị phá vỡ bởi một câu nói vu vơ của cô ấy. Chẳng hạn, anh dạo này chẳng còn quan tâm đến em nữa. Bạn ngạc nhiên,
cố gắng giải thích rằng công việc bận rộn, rằng bạn vẫn luôn ở đó. Nhưng lời giải thích của bạn chỉ như đổ thêm dầu vào lửa. Cô ấy bắt đầu liệt kê những bằng chứng cho sự thờ ơ của bạn, từ những việc nhỏ nhặt bạn thậm chí không nhớ. Cuộc trò chuyện kéo dài hàng giờ, bạn thấy mình xin lỗi vì những điều bạn không chắc mình đã làm sai. Khi mọi thứ tạm lắng xuống, bạn kiệt sức, còn cô ấy dường như đã tìm lại được năng lượng. Đây là mô hình lặp đi lặp lại, cô ấy tạo ra sóng gió, bạn cố gắng dập tắt, và cuối cùng, bạn là người trả giá bằng sự bình yên của mình. Tác hại của việc ở bên một người nghiện drama là sâu sắc. Nó không chỉ làm hao mòn năng lượng của bạn, mà còn khiến bạn mất đi sự rõ ràng. Bạn bắt đầu bước đi trên những vỏ trứng, luôn lo lắng điều gì sẽ kích hoạt cơn bão tiếp theo. Sự tĩnh tại, thứ mà Epictetus gọi là pháo đài nội tâm, dần bị xói mòn. Bạn không còn là người chủ động sống theo giá trị của mình, mà trở thành một người phản ứng, bị cuốn theo cảm xúc của người khác. Điều này đi ngược lại nguyên tắc cốt lõi của triết lý khắc kỷ, chỉ tập trung vào những gì bạn có thể kiểm soát và để những thứ khác trôi qua. Vậy giải pháp là gì? Đầu tiên, hãy nhận diện drama cho đúng bản chất của nó. Đừng tự lừa mình rằng bạn có thể sửa chữa tình hình hay làm cô ấy bình tĩnh lại. Drama không phải là vấn đề cần giải quyết, nó là một trạng thái mà cô ấy lựa chọn. Thứ hai, hãy giữ khoảng cách cảm xúc. Khi sóng gió nổi lên, đừng nhảy vào để cứu vãn. Hãy quan sát, nhưng đừng tham gia. Epictetus dạy rằng người không thể kiểm soát hành vi của người khác, nhưng người có thể kiểm soát cách người phản ứng. Đôi khi, phản ứng khôn ngoan nhất là im lặng, là từ chối trở thành một phần của vở kịch. Thứ ba, hãy bảo vệ sự tĩnh tại của bạn. Điều này có thể có nghĩa là đặt ranh giới rõ ràng, hoặc trong một số trường hợp là rời đi hoàn toàn. Rời đi không phải là sự yếu đuối, mà là sự khẳng định rằng bạn trân trọng cuộc sống của mình và từ chối lãng phí nó trong sự hỗn loạn không cần thiết. Người sống theo triết lý khắc kỷ hiểu rằng cuộc đời là một chuỗi lựa chọn, và một trong những lựa chọn quan trọng nhất là chọn ai sẽ đồng hành cùng mình. Một người phụ nữ nghiện drama sẽ không bao giờ mang lại sự bình yên, bởi cô ấy không tìm kiếm nó. Cô ấy tìm kiếm sự kích thích, và nếu bạn ở lại, bạn sẽ trở thành nguồn cung cấp cho sự kích thích ấy. Hãy chọn con đường của lý trí và tĩnh tại. Hãy chọn những người biết trân trọng sự hài hòa, những người không cần sóng gió để cảm thấy sống động. Chỉ khi đó, bạn mới có thể bảo vệ được pháo đài nội tâm của mình và sống một cuộc đời đúng với những giá trị khắc kỷ mà bạn theo đuổi. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn tiếp theo nhé. Dấu hiệu thứ ba, cô ấy kiểm soát bằng cảm giác tội lỗi. Trong hành trình sống theo triết lý khắc kỷ, tự do nội tâm là ngọn lửa mà mỗi người phải gìn giữ. Epictetus, một triết gia khắc kỷ lỗi lạc, từng tuyên bố không ai tự do nếu không làm chủ được chính mình. Nhưng điều gì xảy ra khi một người phụ nữ sử dụng cảm giác tội lỗi như một công cụ để thao túng, khiến bạn từ bỏ quyền kiểm soát tâm trí và hành động của mình? Đây là dấu hiệu thứ ba của một người phụ nữ mang năng lượng tiêu cực, một người không dùng lời nói trực tiếp hay hành động công khai, mà dùng những sợi dây vô hình của cảm giác tội lỗi để trói buộc bạn vào ý muốn của cô ấy. Đối với một người sống theo triết lý khắc kỷ, sự hiện diện của một người như vậy là một thử thách lớn, bởi nó đe dọa chính nền tảng của sự tự chủ và lý trí. Cảm giác tội lỗi là một vũ khí tinh vi. Các nghiên cứu tâm lý học chỉ ra rằng nó kích hoạt những vùng não liên quan đến nỗi đau thể xác, khiến bạn cảm nhận nó như một gánh nặng, thực sự một áp lực đè lên ngực, một sự cồn cào trong lòng. Người phụ nữ kiểm soát bằng cảm giác tội lỗi hiểu rõ sức mạnh này, dù có thể không phải lúc nào cô ấy cũng ý thức đầy đủ về hành vi của mình. Cô ấy không cần lớn tiếng hay đưa ra yêu cầu rõ ràng. Thay vào đó, cô ấy sử dụng những tín hiệu tinh tế, một cái thở dài đầy ý nghĩa, một ánh mắt thất vọng, hay sự im lặng lạnh lùng đủ để khiến bạn tự hỏi mình đã làm gì sai. Những khoảnh khắc này thường bắt đầu từ những việc nhỏ. Có thể bạn hủy một buổi hẹn để tập trung cho công việc quan trọng, hoặc bạn muốn dành một buổi tối cho riêng mình để tái tạo năng lượng. Đột nhiên, cô ấy trở nên lặng lẽ, xa cách, hoặc buông một câu bâng quơ, "Em cứ nghĩ anh sẽ muốn ở bên em." Bạn cảm thấy một luồng cảm xúc khó chịu dâng lên, đó chính là cảm giác tội lỗi. Lúc đầu, bạn có thể nghĩ cô ấy chỉ nhạy cảm, chỉ cần sự an ủi. Vì vậy, bạn điều chỉnh, bạn hủy kế hoạch cá nhân, sắp xếp lại lịch trình, làm mọi thứ để xoa dịu ánh mắt thất vọng ấy. Nhưng mỗi lần bạn nhượng bộ, bạn vô tình trao đi một phần tự do của mình. Cô ấy không cần nói thẳng rằng bạn phải thay đổi. Sự im lặng của cô ấy, những biểu cảm kín đáo, hay cách cô ấy rút dần sự ấm áp đã đủ để khiến bạn tự nguyện từ bỏ ranh giới của mình. Dần dần, bạn nhận ra mình không còn đưa ra quyết định dựa trên lý trí hay giá trị cá nhân. Thay vào đó, bạn hành động để tránh cảm giác tội lỗi,
để né tránh cái cảm giác nặng nề rằng mình đang làm tổn thương cô ấy. Đây chính là cách cô ấy kiểm soát không bằng sức mạnh, mà bằng cách khiến bạn tự đặt mình vào một chiếc lồng vô hình. Hãy tưởng tượng bạn đang ở trong một mối quan hệ với một người như vậy. Bạn quyết định dành một ngày cuối tuần để gặp gỡ bạn bè cũ, điều mà bạn đã mong chờ từ lâu. Khi bạn nói với cô ấy mỉm cười, nhưng nụ cười ấy không chạm đến mắt. Chắc chắn rồi, anh cứ đi vui vẻ, cô ấy nói, nhưng giọng điệu lại mang chút gì đó xa cách. Suốt cả ngày, bạn nhận được những tin nhắn ngắn gọn, lạnh nhạt. Khi trở về, cô ấy không giận dữ, nhưng cô ấy im lặng hoặc thở dài khi bạn hỏi có chuyện gì. Không có gì, cô ấy trả lời, nhưng ánh mắt lại nói, anh đáng lẽ nên ở đây với em. Bạn bắt đầu cảm thấy mình ích kỷ, dù lý trí mách bảo rằng bạn chẳng làm gì sai. Để tránh cảm giác ấy, lần sau bạn hủy kế hoạch với bạn bè, chọn ở lại với cô ấy. Nhưng ngay cả khi bạn làm vậy, vẫn có cảm giác rằng nó chưa đủ. Cô ấy luôn tìm cách khiến bạn cảm thấy mình thiếu sót, rằng bạn chưa bao giờ thực sự đáp ứng được kỳ vọng của cô ấy. Đây là mối nguy hiểm sâu sắc của người phụ nữ kiểm soát bằng cảm giác tội lỗi. Cô ấy biến cảm giác tội lỗi thành một loại tiền tệ, và bạn càng trả, cô ấy càng đòi hỏi nhiều hơn. Không phải bằng lời nói trực tiếp, mà qua những cử chỉ, những khoảng lặng, hay sự rút lui đầy tính toán của sự yêu thương. Bạn thấy mình phải giải thích mọi lựa chọn, phải bào chữa cho những quyết định đơn giản nhất. Nếu bạn không đáp ứng được những kỳ vọng không lời ấy, bạn trở thành nhân vật phản diện trong câu chuyện của cô ấy. Dần dần, bạn không còn là chính mình. Bạn trở thành một vai diễn do cô ấy viết, một người sống để làm hài lòng, để tránh bị phán xét. Điều này đi ngược lại triết lý Khắc Kỷ, vốn dạy rằng chúng ta phải hành động dựa trên lý trí và giá trị, không phải nỗi sợ hãi hay áp lực bên ngoài. Epictetus đã chỉ ra rằng tự do thực sự chỉ đến khi chúng ta làm chủ được tâm trí mình. Khi bạn để cảm giác tội lỗi dẫn dắt, bạn đã từ bỏ tự do ấy. Cảm giác tội lỗi làm mở lý trí, kéo bạn vào một vòng xoáy của sự thỏa hiệp, nơi bạn đánh mất mục đích và giá trị của mình. Bạn không còn sống theo điều bạn tin là đúng, mà sống để tránh cảm giác khó chịu. Điều này không chỉ làm tổn hại sự tĩnh tại nội tâm, mà còn khiến bạn xa rời con người mà bạn muốn trở thành một người mạnh mẽ, tỉnh táo và sống đúng với nguyên tắc. Vậy một người sống theo triết lý Khắc Kỷ nên làm gì khi đối diện với dấu hiệu này? Đầu tiên, hãy nhận diện cảm giác tội lỗi cho đúng bản chất của nó. Hỏi bản thân, liệu mình có thực sự làm điều gì sai, hay mình chỉ đang phản ứng với áp lực mà cô ấy tạo ra? Lý trí là ánh sáng dẫn đường của bạn, hãy sử dụng nó để nhìn rõ sự thật. Thứ hai, hãy thiết lập ranh giới rõ ràng. Điều này không có nghĩa là bạn phải đối đầu hay tranh cãi, mà là hành động từ sự tỉnh táo. Bạn cho đi những gì bạn chọn, không phải vì bạn sợ hậu quả, mà vì nó phù hợp với giá trị của bạn. Khi cô ấy cố gắng kéo bạn vào cảm giác tội lỗi bằng sự im lặng hay ánh mắt, hãy giữ vững sự điềm tĩnh. Đừng để cảm xúc của cô ấy định đoạt hành động của bạn. Cuối cùng, nếu mô hình này tiếp diễn, hãy cân nhắc rời đi. Đây không phải là sự lạnh lùng, mà là sự khôn ngoan. Một người sống theo triết lý Khắc Kỷ hiểu rằng thời gian và năng lượng của mình là hữu hạn, và chúng nên được dành cho những mối quan hệ xây dựng, nơi lý trí và sự tôn trọng được đặt lên hàng đầu. Một người phụ nữ kiểm soát bằng cảm giác tội lỗi sẽ không mang lại sự hài hòa, bởi cô ấy không tìm kiếm sự bình đẳng trong mối quan hệ. Cô ấy tìm kiếm sự kiểm soát, và nếu bạn ở lại, bạn sẽ trả giá bằng sự tự do của mình. Triết lý Khắc Kỷ dạy chúng ta rằng một cuộc đời đáng sống là một cuộc đời được dẫn dắt bởi lý trí và phẩm chất. Hãy chọn đồng hành với những người tôn trọng ranh giới của bạn, những người không sử dụng cảm xúc để thao túng. Chỉ khi đó, bạn mới có thể bảo vệ ngọn lửa tự do nội tâm và sống đúng với con người mà bạn được định mệnh gọi tên. Dấu hiệu thứ tư, cô ấy thiếu sự đồng cảm. Trong triết lý Khắc Kỷ, sự bình yên nội tâm không chỉ đến từ việc kiểm soát tâm trí mình, mà còn từ việc chọn những người đồng hành biết trân trọng giá trị của lòng trắc ẩn. Marcus Aurelius từng viết đừng phí thời gian tranh cãi về việc một người tốt nên là gì, hãy trở thành một người như thế. Nhưng điều gì xảy ra khi bạn ở bên một người phụ nữ không thể hiện sự đồng cảm, một người không thể hoặc không muốn chia sẻ nỗi đau của bạn trong những lúc khó khăn nhất? Đây là dấu hiệu thứ tư của một người phụ nữ mang năng lượng tiêu cực, một người mà sự hiện diện của cô ấy, thay vì mang lại sự an ủi, lại khiến bạn cảm thấy cô đơn hơn bao giờ hết. Đối với một người sống theo triết lý Khắc Kỷ, sự thiếu đồng cảm này không chỉ là một khuyết điểm, nó là một rào cản ngăn bạn sống một cuộc đời trọn vẹn và ý nghĩa. Sự đồng cảm là khả năng thấu hiểu và chia sẻ cảm xúc của người khác, không phải để sửa chữa hay phán xét, mà để đồng hành. Một người phụ nữ thiếu đồng cảm không thể đáp ứng được điều này. Bạn sẽ nhận ra dấu hiệu này rõ ràng nhất khi cuộc sống đưa bạn vào những thử thách.
Có thể là khi bạn mất đi một người thân yêu, khi sức khỏe gặp vấn đề, hoặc khi công việc rơi vào khủng hoảng. Trong những khoảnh khắc ấy, bạn không cần lời khuyên hoa mỹ hay những giải pháp tức thời. Điều bạn cần là một người sẵn sàng lắng nghe, sẵn sàng ở bên bạn với sự chân thành và không phán xét. Nhưng với một người phụ nữ thiếu đồng cảm, sự hiện diện của cô ấy sẽ để lại một khoảng trống lạnh lẽo. Cô ấy có thể ở đó về mặt thể chất, nhưng trái tim cô ấy không thực sự hiện diện. Dấu hiệu này thường lộ ra qua những khoảnh khắc nhỏ nhưng sắc nét. Chẳng hạn, bạn chia sẻ về một tuần làm việc căng thẳng, khi tinh thần bạn gần như kiệt quệ. Cô ấy chỉ liếc lên từ điện thoại, gật đầu qua loa, rồi nhanh chóng chuyển câu chuyện về một vấn đề của riêng mình, có thể là một chuyện vặt vãnh như màu sơn móng tay không hợp ý. Hoặc khi bạn mở lòng về một nỗi đau sâu sắc, một điều mà bạn đã phải lấy hết can đảm để nói ra, cô ấy đáp lại bằng một câu nói sáo rỗng hoặc phớt lờ, chuyển hướng sang những chủ đề không liên quan. Bạn cảm nhận được sự xa cách, không chỉ là sự thiếu hiểu biết, mà là sự thiếu quan tâm. Cô ấy không muốn bước vào thế giới cảm xúc của bạn, bởi điều đó đòi hỏi một sự nỗ lực mà cô ấy không sẵn sàng bỏ ra. Hãy tưởng tượng một người đàn ông, gọi là Minh, người đã trải qua mất mát lớn khi người thân yêu qua đời. Minh bắt đầu một mối quan hệ mới, hy vọng tìm thấy sự an ủi và đồng hành. Người phụ nữ anh gặp ban đầu tỏ ra ấm áp, nhưng khi nỗi đau của Minh trỗi dậy, khi anh cần một người chỉ đơn giản là ngồi bên anh trong im lặng, cô ấy trở nên khó chịu. Cô ấy không biết cách đối diện với sự trầm lắng của anh. Thay vì lắng nghe, cô ấy chuyển chủ đề sang kế hoạch cuối tuần của mình, hoặc đưa ra những lời an ủi sáo mòn như mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi. Khi mình cố gắng chia sẻ sâu hơn, cô ấy trở nên bồn chồn, như thể nỗi đau của anh là một gánh nặng mà cô ấy không muốn mang. Cuối cùng, mình nhận ra rằng anh cảm thấy cô đơn hơn khi ở bên cô ấy so với khi ở một mình. Sự thiếu đồng cảm của cô ấy không chỉ khiến anh cảm thấy bị bỏ rơi, mà còn làm anh tự hỏi liệu mình có xứng đáng được thấu hiểu. Từ góc nhìn khắc kỷ, sự thiếu đồng cảm là một dấu hiệu rõ ràng của một tâm hồn chưa trưởng thành. Marcus Aurelius nhấn mạnh rằng chúng ta phải chấp nhận thực tại như nó vốn có, không phải như chúng ta hy vọng. Một người phụ nữ thiếu đồng cảm không thể được dạy hay thuyết phục để trở nên trắc ẩn hơn. Đồng cảm là một phẩm chất nội tại, hoặc có, hoặc không. Bạn có thể cố gắng giải thích, mong đợi cô ấy thay đổi, nhưng triết lý khắc kỷ dạy rằng việc này là vô ích. Năng lượng của bạn nên được dành cho việc xây dựng một cuộc sống đúng với giá trị, không phải để hy vọng một người khác trở thành điều họ không phải. Sự thiếu đồng cảm không chỉ là vấn đề trong những khoảnh khắc khủng hoảng. Nó len lỏi vào những tương tác hàng ngày, tạo ra một khoảng cách mà bạn cảm nhận được trong xương tủy. Một người phụ nữ đồng cảm không cần phải nói nhiều. Sự hiện diện của cô ấy, một cái nắm tay, một ánh mắt chân thành, hay chỉ đơn giản là sự im lặng đầy ý nghĩa đủ để khiến bạn biết rằng bạn không đơn độc. Ngược lại, một người thiếu đồng cảm có thể ngồi ngay bên bạn, nhưng bạn vẫn cảm thấy như đang ở một mình trong một căn phòng trống. Sự cô đơn này không chỉ làm tổn thương cảm xúc, mà còn khiến bạn nghi ngờ giá trị của chính mình, điều mà một người sống theo triết lý khắc kỷ phải luôn cảnh giác. Vậy một người khắc kỷ nên làm gì khi đối diện với dấu hiệu này? Đầu tiên, hãy lắng nghe trực giác của bạn. Nếu bạn cảm thấy cô đơn ngay cả khi ở bên cô ấy, đừng bỏ qua cảm giác đó. Hãy quan sát cách cô ấy phản ứng khi bạn chia sẻ những điều quan trọng. Cô ấy có thực sự lắng nghe, hay chỉ chờ đến lượt mình nói? Cô ấy có quan tâm đến cảm xúc của bạn, hay nhanh chóng chuyển hướng về bản thân? Thứ hai, đừng cố gắng thay đổi cô ấy. Triết lý khắc kỷ dạy rằng chúng ta chỉ có thể kiểm soát chính mình, không phải người khác. Bạn không thể dạy ai đó đồng cảm, cũng như bạn không thể dạy một tảng đá biết hát. Thay vào đó, hãy bảo vệ năng lượng của mình bằng cách đặt ranh giới rõ ràng. Nếu cô ấy không thể đáp ứng bạn trong những lúc khó khăn, hãy giảm dần sự đầu tư cảm xúc vào mối quan hệ ấy. Cuối cùng, nếu sự thiếu đồng cảm là một mô hình lặp đi lặp lại, hãy chọn rời đi. Đây không phải là hành động của sự cay đắng, mà là sự khôn ngoan. Một người sống theo triết lý khắc kỷ hiểu rằng cuộc đời quá ngắn để dành cho những mối quan hệ khiến bạn cảm thấy bị bỏ rơi. Hãy tìm những người đồng hành biết lắng nghe bằng trái tim, những người không cần lời nói hoa mỹ nhưng luôn khiến bạn cảm thấy được thấu hiểu. Một người phụ nữ đồng cảm sẽ là ánh sáng trong những ngày tăm tối, là người nhắc bạn rằng bạn không bao giờ phải đối mặt với cơn bão một mình. Triết lý khắc kỷ dạy rằng hạnh phúc đến từ việc sống đúng với phẩm chất và giá trị. Hãy chọn những người đồng hành nâng bạn lên, những người biết rằng tình yêu và sự kết nối không chỉ là lời nói, mà là sự hiện diện chân thành. Chỉ khi đó, bạn mới có thể bảo vệ sự tĩnh tại nội tâm của mình và bước đi trên con đường của sự khôn ngoan và bình yên. Dấu hiệu thứ 5, cô ấy ám ảnh với những thứ bề ngoài. Trong triết lý khắc kỷ, giá trị thực sự của một con người không nằm ở những gì họ sở hữu, mà ở phẩm chất và cách họ sống.
Epictetus từng dạy sự giàu có không nằm ở việc có nhiều của cải, mà ở việc có ít ham muốn. Nhưng điều gì xảy ra khi bạn ở bên một người phụ nữ ám ảnh với những thứ bề ngoài, những thứ phù phiếm như địa vị, vẻ ngoài hay sự công nhận của đám đông? Đây là dấu hiệu thứ 5 của một người phụ nữ mang năng lượng tiêu cực, một người mà sự hiện diện của cô ấy, thay vì mang lại sự hài hòa, lại kéo bạn vào một cuộc đua không hồi kết để chạy theo những giá trị hão huyền. Đối với một người sống theo triết lý khắc kỷ, sự ám ảnh này không chỉ là một thói quen vô hại, nó là một mối đe dọa trực tiếp đến sự tĩnh tại và mục đích sống của bạn. Người phụ nữ ám ảnh với những thứ bề ngoài đặt giá trị của mình vào những thứ bên ngoài, một ngôi nhà sang trọng, đôi giày đắt tiền hay số lượt thích trên mạng xã hội. Đối với cô ấy, những thứ này không chỉ là vật dụng, chúng là thước đo của sự thành công, là bằng chứng cho vị thế của cô ấy trong mắt người khác. Bạn có thể nghĩ rằng điều này vô hại, ai mà không thích những thứ đẹp đẽ. Nhưng vấn đề không nằm ở việc sở hữu những thứ ấy, mà ở cách cô ấy gắn kết bản thân với chúng. Cô ấy không chỉ muốn một đôi giày, cô ấy cần nó để cảm thấy mình vượt trội. Cô ấy không chỉ muốn một bức ảnh đẹp, cô ấy cần nó để nhận được sự tán dương. Cuộc sống của cô ấy trở thành một cuộc thi bất tận, nơi cô ấy so sánh mình với người khác và không bao giờ cảm thấy đủ. Dấu hiệu này thường bắt đầu một cách tinh tế. Có thể cô ấy bình luận về chiếc xe bạn lái, so sánh nó với một mẫu xe đắt tiền hơn mà người quen của cô ấy sở hữu. Hoặc cô ấy phàn nàn về việc bạn không đưa cô ấy đến những nhà hàng sang trọng, dù bạn đã chọn một nơi ấm cúng và ý nghĩa. Dần dần, bạn nhận ra rằng cô ấy đánh giá bạn không dựa trên con người bạn, mà dựa trên những gì bạn có thể cung cấp, mức lương của bạn, thương hiệu quần áo bạn mặc, hay vòng tròn xã hội bạn có thể đưa cô ấy vào. Bạn cảm thấy mình bị đẩy vào một cuộc đua mà bạn không muốn tham gia, nơi mọi quyết định của bạn bị soi xét qua lăng kính của sự hào nhoáng và địa vị. Hãy tưởng tượng bạn đang ở bên một người như vậy. Bạn có một công việc ổn định, một cuộc sống cân bằng, và bạn tự hào vì đã xây dựng mọi thứ từ bàn tay trắng. Nhưng cô ấy luôn tìm cách khiến bạn cảm thấy chưa đủ. Cô ấy nhắc đến người đồng nghiệp vừa mua một chiếc xe mới, hay người bạn vừa đi du lịch ở một địa điểm xa hoa. Khi bạn đề nghị một buổi tối giản dị, có thể là đi dạo hoặc ăn tối tại một quán quen, cô ấy nhăn mặt, như thể điều đó không xứng đáng với cô ấy. Bạn bắt đầu cảm thấy áp lực phải chi tiêu nhiều hơn, phải thay đổi phong cách sống để đáp ứng tiêu chuẩn của cô ấy. Nhưng dù bạn cố gắng thế nào, vẫn có cảm giác rằng bạn luôn thua kém, bởi cô ấy không bao giờ hài lòng. Luôn có một thứ gì đó lớn hơn, tốt hơn mà cô ấy hướng tới. Từ góc nhìn khắc kỷ, sự ám ảnh với những thứ bề ngoài là một cái bẫy. Seneca từng viết không phải người có quá ít, mà người khao khát nhiều hơn mới là kẻ nghèo khó. Người phụ nữ này, dù có sở hữu bao nhiêu, vẫn luôn cảm thấy thiếu thốn. Mỗi món đồ mới, mỗi lời khen ngợi chỉ mang lại một niềm vui thoáng qua, nhanh chóng bị thay thế bởi sự trống rỗng và ham muốn mới. Cô ấy bị mắc kẹt trong một vòng xoáy của sự khao khát, và nếu bạn ở bên cô ấy, bạn sẽ bị kéo theo. Marcus Aurelius gọi những thứ như tiền bạc, địa vị hay vẻ ngoài là những điều vô thưởng vô phạt, chúng không thêm hay bớt gì vào giá trị thực sự của một con người. Nhưng đối với cô ấy, những thứ này là tất cả, và cô ấy sẽ đánh giá bạn qua lăng kính ấy, bỏ qua phẩm chất, lòng trung thực hay sự khôn ngoan mà bạn mang lại. Tác hại của việc ở bên một người như vậy là sâu sắc. Bạn sẽ thấy năng lượng của mình bị rút cạn khi cố gắng đáp ứng những kỳ vọng không thực tế. Bạn có thể bắt đầu nghi ngờ giá trị của mình, tự hỏi liệu mình có thực sự đủ tốt nếu không đạt được những tiêu chuẩn bề ngoài mà cô ấy đặt ra. Điều này đi ngược lại triết lý khắc kỷ, vốn dạy rằng hạnh phúc đến từ việc sống đúng với phẩm chất và không bị chi phối bởi những thứ bên ngoài. Hơn nữa, sự ám ảnh của cô ấy với những thứ phù phiếm sẽ ngăn cản cô ấy tìm thấy sự bình yên, và do đó, ngăn cản bạn tìm thấy nó khi ở bên cô ấy. Một mối quan hệ như vậy không phải là sự đồng hành, mà là một cuộc cạnh tranh, nơi bạn luôn cảm thấy mình phải chứng minh điều gì đó. Vậy một người sống theo triết lý khắc kỷ nên làm gì khi đối diện với dấu hiệu này? Đầu tiên, hãy nhận diện sự ám ảnh này cho đúng bản chất của nó. Hỏi bản thân, cô ấy có trân trọng tôi vì con người tôi, hay vì những gì tôi có thể cung cấp? Quan sát cách cô ấy nói về cuộc sống, cách cô ấy đánh giá người khác. Nếu mọi thứ xoay quanh vẻ ngoài, địa vị hay sự công nhận, đó là dấu hiệu rõ ràng. Thứ hai, hãy giữ vững giá trị của bạn. Triết lý khắc kỷ dạy rằng bạn không cần phải chạy theo những thứ phù phiếm để chứng minh giá trị của mình. Hãy tiếp tục sống đúng với phẩm chất và mục đích của bạn, bất kể áp lực từ cô ấy. Thứ ba, hãy đặt ranh giới rõ ràng. Nếu cô ấy phàn nàn về lối sống giản dị của bạn, đừng vội thay đổi để làm hài lòng cô ấy. Thay vào đó, hãy nhẹ nhàng khẳng định rằng bạn trân trọng những điều ý nghĩa hơn là vẻ bề ngoài. Cuối cùng,
Nếu sự ám ảnh này là một mô hình không thay đổi, hãy cân nhắc rời đi. Đây không phải là sự cay đắng, mà là sự khôn ngoan. Một người sống theo triết lý khắc kỷ hiểu rằng thời gian và năng lượng của mình là quý giá, và chúng nên được dành cho những mối quan hệ mang lại sự bình yên và ý nghĩa. Một người phụ nữ ám ảnh với những thứ bề ngoài sẽ không bao giờ mang lại điều đó, bởi cô ấy không biết cách tìm thấy sự hài lòng trong chính mình. Triết lý khắc kỷ nhắc nhở chúng ta rằng một cuộc đời đáng sống là một cuộc đời tập trung vào phẩm chất, không phải sở hữu. Hãy chọn đồng hành với những người trân trọng bạn vì con người bạn, không vì những gì bạn có thể khoe ra. Chỉ khi đó, bạn mới có thể bảo vệ sự tĩnh tại nội tâm của mình và bước đi trên con đường của sự khôn ngoan và bình yên. Nếu bạn thấy video này hay, hãy đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình tạo ra nhiều nội dung chất lượng hơn nữa nhé. Dấu hiệu thứ 6, cô ấy không thừa nhận sai lầm. Trong triết lý khắc kỷ, việc theo đuổi sự thật và sự trưởng thành là nền tảng của một cuộc đời đáng sống. Marcus Aurelius từng viết, nếu ai đó có thể chỉ ra rằng tôi sai lầm hay nhìn nhận sai vấn đề, tôi sẽ vui vẻ thay đổi. Tôi tìm kiếm sự thật. Nhưng điều gì xảy ra khi bạn ở bên một người phụ nữ không bao giờ thừa nhận sai lầm, một người biến mọi bất đồng thành cuộc chiến để bảo vệ cái tôi của mình? Đây là dấu hiệu thứ 6 của một người phụ nữ mang năng lượng tiêu cực, một người mà sự hiện diện của cô ấy không chỉ cản trở sự kết nối, mà có làm suy yếu con đường hướng tới sự khôn ngoan và bình yên. Đối với một người sống theo triết lý khắc kỷ, sự từ chối thừa nhận sai lầm là một rào cản lớn, bởi nó ngăn cản sự phát triển và làm xáo trộn sự hài hòa trong các mối quan hệ. Người phụ nữ không thừa nhận sai lầm có một đặc điểm nổi bật, cô ấy luôn phải đúng, bất kể tình huống ra sao. Trong những cuộc tranh luận, dù là về một vấn đề nhỏ như việc ai quên tắt đèn hay một quyết định lớn hơn, cô ấy sẽ không bao giờ nhượng bộ. Bạn có thể đưa ra bằng chứng rõ ràng, giải thích bằng lý trí, thậm chí trình bày sự thật một cách đơn giản đến mức ai cũng hiểu, nhưng cô ấy vẫn tìm cách lật ngược tình thế. Nếu sự thật không đứng về phía cô ấy sẽ thay đổi chủ đề, chuyển hướng sang cảm xúc hoặc tấn công cá nhân bạn. Đột nhiên, vấn đề không còn là việc ai đúng ai sai, mà là bạn đã làm cô ấy cảm thấy bị tấn công hoặc luôn làm mọi chuyện trở nên tồi tệ. Kết quả là bạn thấy mình bị cuốn vào một vòng xoáy tranh cãi mà sự thật bị chôn vùi dưới những lời biện minh và thao túng. Hành vi này thường xuất hiện trong những khoảnh khắc bất đồng nhỏ nhặt. Chẳng hạn, bạn chỉ ra rằng cô ấy nhớ sai ngày hẹn ăn tối, kèm theo tin nhắn để chứng minh. Thay vì nói ồ, em nhầm rồi, cô ấy phản ứng bằng cách nhấn mạnh rằng bạn không cần phải làm cô ấy xấu hổ, hoặc rằng bạn luôn cố gắng chứng minh cô ấy sai. Cuộc trò chuyện nhanh chóng chuyển từ một sự sửa chữa đơn giản thành một cuộc tranh luận về cảm xúc của cô ấy, về việc bạn thiếu sự tôn trọng. Qua thời gian, bạn nhận ra đây không phải là một lần ngẫu nhiên, mà là một mô hình. Cô ấy không thể nói 3 từ đơn giản, em đã sai. Đối với cô ấy, thừa nhận sai lầm đồng nghĩa với sự yếu đuối, và sự yếu đuối là điều cô ấy không thể chấp nhận. Từ góc nhìn tâm lý, hành vi này bắt nguồn từ một cái tôi dễ vỡ. Những người không thể thừa nhận sai lầm thường cảm thấy rằng việc thừa nhận lỗi lầm là một mối đe dọa đối với bản sắc của họ. Vì vậy, họ chiến đấu để bảo vệ hình ảnh hoàn hảo của mình, bất chấp cái giá phải trả. Nhưng cái giá ấy rất lớn, họ hy sinh cơ hội để trưởng thành, để xây dựng niềm tin và để tạo ra một mối quan hệ dựa trên sự trung thực. Đối với bạn, điều này có nghĩa là bạn sẽ phải gánh lấy gánh nặng của việc luôn là người nhượng bộ, luôn là người phải giữ lý trí trong khi cô ấy từ chối đối diện với sự thật. Đây là một gánh nặng không chỉ mệt mỏi, mà còn cô đơn, bởi một mối quan hệ không có sự thừa nhận lỗi lầm không thể là một mối quan hệ thực sự. Triết lý khắc kỷ mang đến một góc nhìn rõ ràng về vấn đề này. Marcus Aurelius nhấn mạnh rằng sự khôn ngoan nằm ở việc đón nhận sự sửa chữa như một cơ hội để tiến bộ, không phải như một cuộc tấn công. Một người không thể thừa nhận sai lầm là một người từ chối sự thật, và trong triết lý khắc kỷ, sự thật là ánh sáng dẫn đường. Khi bạn ở bên một người như vậy, bạn sẽ thấy mình bị đẩy vào một mối quan hệ không phải là sự đồng hành, mà là sự cạnh tranh. Mỗi cuộc trò chuyện trở thành một trận chiến để giành phần đúng, và bạn luôn là người phải nhường bước để giữ hòa khí. Điều này làm xói mòn sự tĩnh tại nội tâm của bạn, khiến bạn xa rời con đường của lý trí và phẩm chất. Hãy tưởng tượng bạn đang ở trong một mối quan hệ với một người như vậy. Bạn và cô ấy bất đồng về một quyết định tài chính chẳng hạn. Cô ấy chi tiêu quá mức cho một món đồ không cần thiết. Bạn nhẹ nhàng chỉ ra rằng điều này có thể ảnh hưởng đến kế hoạch chung của cả hai, kèm theo số liệu để minh họa. Thay vì thảo luận, cô ấy phản ứng bằng cách nói rằng bạn đang kiểm soát, rằng bạn không tin tưởng cô ấy. Nếu bạn cố gắng đưa cuộc trò chuyện trở lại vấn đề, cô ấy chuyển sang việc kể về việc bạn từng làm cô ấy buồn như thế nào trong quá khứ. Cuối cùng, bạn bỏ cuộc, không phải vì bạn sai, mà vì bạn quá mệt mỏi để tiếp tục. Qua thời gian,
Bạn nhận ra rằng bạn không còn được lắng nghe và ý kiến của bạn không có giá trị trong mối quan hệ này. Bạn trở thành người luôn phải thỏa hiệp, trong khi cô ấy giữ vững lập trường của mình, bất kể nó có đúng hay không. Vậy một người sống theo triết lý khắc kỷ nên làm gì khi đối diện với dấu hiệu này? Đầu tiên, hãy nhận diện mô hình này. Quan sát cách cô ấy phản ứng khi được chỉ ra một sai lầm. Cô ấy có sẵn sàng lắng nghe và thảo luận, hay cô ấy ngay lập tức phòng thủ và chuyển hướng? Thứ hai, hãy giữ vững cam kết của bạn với sự thật. Đừng để cảm xúc hay sự thao túng của cô ấy khiến bạn nghi ngờ lý trí của mình. Marcus Aurelius nhắc nhở rằng chúng ta phải tìm kiếm sự thật, bất kể nó khó khăn ra sao. Thứ ba, hãy đặt ranh giới rõ ràng. Bạn không cần phải tham gia vào những cuộc tranh cãi vô nghĩa. Nếu cô ấy từ chối thừa nhận sai lầm, hãy nhẹ nhàng rút khỏi cuộc tranh luận và tập trung vào những gì bạn có thể kiểm soát phản ứng của chính mình. Cuối cùng, nếu mô hình này tiếp diễn, hãy cân nhắc rời đi. Seneca từng nói, chỉ có thời gian mới chữa lành những gì lý trí không thể. Nhưng trong một mối quan hệ nơi lý trí không được tôn trọng, thời gian chỉ làm mọi thứ tồi tệ hơn. Rời đi không phải là sự yếu đuối, mà là sự khẳng định rằng bạn trân trọng sự thật và sự phát triển. Một người phụ nữ không thể nói tôi đã sai không chỉ từ chối trưởng thành, mà còn từ chối tình yêu thực sự, bởi tình yêu đòi hỏi sự khiêm tốn và sẵn sàng học hỏi từ nhau. Triết lý khắc kỷ dạy rằng một cuộc đời đáng sống là một cuộc đời hướng tới sự thật và phẩm chất. Hãy chọn đồng hành với những người biết rằng thừa nhận sai lầm không phải là sự yếu đuối, mà là dấu hiệu của sức mạnh. Chỉ khi đó, bạn mới có thể xây dựng một mối quan hệ dựa trên sự trung thực và tôn trọng, và tiếp tục con đường của sự khôn ngoan và bình yên. Dấu hiệu thứ 7, cô ấy không tôn trọng thời gian của bạn. Trong triết lý khắc kỷ, thời gian là tài sản quý giá nhất của con người, là thứ không thể lấy lại một khi đã trôi qua. Seneca từng viết không phải chúng ta có quá ít thời gian để sống, mà chúng ta lãng phí quá nhiều. Nhưng điều gì xảy ra khi bạn ở bên một người phụ nữ không tôn trọng thời gian của bạn, một người xem những khoảnh khắc quý báu của bạn như thứ có thể bị phung phí mà không chút suy nghĩ? Đây là dấu hiệu thứ 7 của một người phụ nữ mang năng lượng tiêu cực, một người mà sự hiện diện của cô ấy, thay vì trân trọng sự hữu hạn của cuộc sống, lại âm thầm đánh cắp những phút giây bạn đáng lẽ được sống trọn vẹn. Đối với một người sống theo triết lý khắc kỷ, sự thiếu tôn trọng thời gian không chỉ là sự bất cẩn, nó là một mối đe dọa trực tiếp đến sự bình yên và mục đích sống của bạn. Người phụ nữ không tôn trọng thời gian của bạn thể hiện điều này qua những hành vi tưởng chừng nhỏ nhặt nhưng lặp đi lặp lại. Cô ấy đến muộn trong những buổi hẹn, không phải chỉ vài phút, mà là nửa tiếng, thậm chí cả tiếng, mà không có lời giải thích thỏa đáng. Cô ấy hủy kế hoạch vào phút chót với lý do mơ hồ như không thấy khỏe hoặc có việc đột xuất. Đôi khi, cô ấy thậm chí quên hẳn một cuộc gặp mà bạn đã sắp xếp từ trước. Lúc đầu, bạn có thể bỏ qua, nghĩ rằng cuộc sống bận rộn, ai cũng có lúc lỡ hẹn. Nhưng khi những lần như vậy trở thành mô hình, bạn bắt đầu nhận ra rằng vấn đề không phải là lịch trình của cô ấy. Vấn đề là cô ấy không coi trọng thời gian của bạn, và qua đó, không coi trọng chính bạn. Hành vi này không chỉ dừng lại ở việc trễ hẹn hay hủy kế hoạch. Nó len lỏi vào cách cô ấy khiến bạn phải chờ đợi không chỉ về mặt thể chất, mà còn về mặt tinh thần và cảm xúc. Cô ấy có thể yêu cầu bạn thay đổi lịch trình công việc để phù hợp với cô ấy, nhưng lại không xuất hiện đúng giờ. Cô ấy có thể hứa sẽ gặp bạn vào một ngày cụ thể, khiến bạn gác lại những kế hoạch cá nhân, chỉ để rồi cô ấy rút lui mà không chút áy náy. Dần dần, bạn thấy mình bị mắc kẹt trong trạng thái chờ đợi liên miên, luôn phải điều chỉnh cuộc sống của mình để đáp ứng sự thất thường của cô ấy. Điều này không chỉ làm hao mòn thời gian, mà còn làm xói mòn sự tự trọng của bạn, bởi bạn bắt đầu tự hỏi liệu mình có thực sự quan trọng trong mắt cô ấy. Hãy tưởng tượng một người đàn ông như Nam, một người thành công, sống có kỷ luật và luôn trân trọng thời gian của mình. Nam gặp một người phụ nữ tên Linh, người ban đầu thu hút anh bằng sự quyến rũ và nụ cười ấm áp. Nhưng sau vài tháng, Nam nhận ra Linh có một thói quen, cô ấy luôn đến muộn. Một buổi hẹn ăn tối lúc 7 giờ thường bắt đầu lúc 8 giờ, với Nam ngồi một mình ở nhà hàng, nhìn đồng hồ. Linh hủy các kế hoạch vào phút cuối, đôi khi chỉ nhắn một tin ngắn gọn, hôm nay em bận, để lần sau nhé. Nam, với bản tính kiên nhẫn, cố gắng thông cảm. Anh nghĩ rằng Linh chỉ cần thời gian để điều chỉnh, rằng cô ấy không cố ý. Nhưng rồi anh bắt đầu phải thay đổi lịch trình công việc, hủy các buổi câu cá với bạn bè, chỉ để phù hợp với những lời hứa hẹn của Linh, những lời hứa mà cô ấy hiếm khi giữ. Một ngày, khi Linh lại thất hẹn, Nam ngồi nhìn điện thoại, lòng nặng trĩu. Anh nhận ra rằng mình đã dành quá nhiều thời gian để chờ đợi một người không coi trọng anh. Từ góc nhìn khắc kỷ, sự thiếu tôn trọng thời gian là một dấu hiệu của sự thiếu tôn trọng sâu sắc hơn. Epictetus từng hỏi,
Ngươi sẽ chờ bao lâu nữa trước khi đòi hỏi điều tốt nhất cho chính mình? Thời gian là hiện thân của cuộc sống, và cách một người đối xử với thời gian của bạn phản ánh cách họ đối xử với bạn. Một người phụ nữ không tôn trọng thời gian của bạn không chỉ đang lãng phí những phút giây quý giá, cô ấy đang lấy đi cơ hội để bạn sống đúng với giá trị và mục đích của mình. Trong triết lý Khắc Kỷ, lãng phí thời gian là một trong những sai lầm lớn nhất, bởi nó không thể được hoàn lại, không giống như tiền bạc hay sức khỏe. Tác hại của việc ở bên một người như vậy là sâu sắc. Bạn sẽ thấy mình mất dần sự chủ động trong cuộc sống. Thay vì sử dụng thời gian để theo đuổi những điều ý nghĩa như phát triển bản thân, xây dựng các mối quan hệ lành mạnh, hay tận hưởng những khoảnh khắc bình yên, bạn bị mắc kẹt trong trạng thái chờ đợi và thất vọng. Điều này làm xói mòn sự tĩnh tại nội tâm, khiến bạn cảm thấy bất lực và bị coi nhẹ. Hơn nữa, nếu bạn tiếp tục chấp nhận hành vi này, bạn vô tình gửi đi thông điệp rằng thời gian của bạn không đáng giá, và điều này có thể làm tổn hại đến sự tự trọng của bạn. Vậy một người sống theo triết lý Khắc Kỷ nên làm gì khi đối diện với dấu hiệu này? Đầu tiên, hãy nhận diện hành vi này cho đúng bản chất của nó. Quan sát xem cô ấy có thường xuyên trễ hẹn, hủy kế hoạch hay khiến bạn chờ đợi mà không có lý do chính đáng. Hỏi bản thân, cô ấy có thực sự coi trọng thời gian của tôi hay chỉ xem nó như thứ có thể bị phung phí? Thứ hai, hãy tôn trọng thời gian của chính bạn. Triết lý Khắc Kỷ dạy rằng bạn phải bảo vệ những gì thuộc về mình, và thời gian là tài sản quan trọng nhất. Đừng tiếp tục điều chỉnh cuộc sống của bạn để phù hợp với sự bất cẩn của cô ấy. Thay vào đó, hãy đặt ranh giới rõ ràng. Nếu cô ấy không thể đến đúng giờ hoặc giữ lời hứa, hãy ưu tiên những kế hoạch khác thay vì chờ đợi. Thứ ba, nếu mô hình này không thay đổi, hãy cân nhắc rời đi. Đây không phải là sự đối đầu hay cay đắng, mà là sự khôn ngoan. Một người sống theo triết lý Khắc Kỷ hiểu rằng cuộc đời là hữu hạn, và mỗi khoảnh khắc nên được dành cho những người trân trọng bạn. Một người phụ nữ tôn trọng bạn sẽ tôn trọng thời gian của bạn. Cô ấy sẽ xuất hiện khi đã hứa, sẽ coi những phút giây của bạn là thiêng liêng, bởi cô ấy hiểu giá trị của chúng. Rời đi không phải là từ bỏ, đó là khẳng định rằng bạn xứng đáng được đối xử với sự tôn trọng và rằng bạn sẽ không lãng phí cuộc sống của mình trong sự chờ đợi vô nghĩa. Triết lý Khắc Kỷ dạy rằng một cuộc đời đáng sống là một cuộc đời được sử dụng một cách có ý nghĩa, với sự tập trung vào những gì thực sự quan trọng. Hãy chọn đồng hành với những người coi trọng thời gian của bạn, những người hiểu rằng mỗi khoảnh khắc là một món quà không thể thay thế. Chỉ khi đó, bạn mới có thể bảo vệ sự tĩnh tại nội tâm và sống đúng với con đường của sự khôn ngoan và bình yên. Hành trình sống theo triết lý Khắc Kỷ là hành trình chọn lọc những người đồng hành mang lại ánh sáng và sự hài hòa. 7 dấu hiệu chúng ta vừa khám phá không chỉ giúp bạn nhận diện những mối quan hệ tiêu cực, mà còn nhắc nhở bạn trân trọng thời gian, năng lượng và sự bình yên của mình. Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn trong phần bình luận, những thử thách bạn đã vượt qua hay bài học bạn rút ra. Nếu cảm thấy video này hữu ích, chỉ cần viết "Tôi đồng hành cùng Khắc Kỷ" để lan tỏa tinh thần này. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh Bản lĩnh Khắc Kỷ và bật chuông thông báo để tiếp tục hành trình phát triển bản thân. Cảm ơn bạn và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.